vườn ơi. Dạ chú Thì, tìm cái gì ạ? nhà có bí này gì có bán không? Có chú ạ. Thế chú lấy nhiều hay ít ạ? Chú mua mấy quả về chế biến đồ ăn thôi. Dạ vâng, thế chú cứ cắt đi thì cho lấy tiền ạ. Thì bảo chú cắt nhá. Dạ vâng. Bí này làm chế biến làm nước bị chả bí đao, làm mất bí, rất là ngon lắm đây. Chế biến đồ ăn rồi. Cháu ơi, cháu lên cân cho chú ấy. Vâng, bác lên đi cả cân cho ạ. Ừ.
Trước này 8 quả thôi, cháu lấy bác 50.000 ạ. Được. Thế để bác gửi tiền. Hôm nào bác phải đến ủng hộ cháu tiếp nhé. Thế hôm nào bác ấy cần thì đến bớt cho bác mấy nữa. Dạ vâng.
chả bí đao với mứt này ăn uống nước thì rất ngon. Không biết giờ này cô Lợi cô ấy làm gì, lâu rồi mình cũng không gọi cho cô ấy. Giờ mình gọi xem cô ấy ăn làm gì. Mình mang cho cô ấy ít mứt đi.
Em Lợi à? Em có nhà không? À thế à? Thế em đi đâu rồi em? À thế à? Thế rắc bị thế nào mà đi viện hả em? À thế à? Thế cháu bị mấy ngày rồi? Ừ. À thế à? Thì không không gọi điện cho anh để anh biết tin để anh lên đến thăm cháu. Cháu bị ngã ở chỗ gần công ty nên là anh em ở công ty người ta đưa vào, thế là gọi điện cho em, thế là em cũng vội quá, lúc đấy em gọi cháu tự tiên, thế là hai mẹ con xuống thì được cái là ngay cháu nó cũng chỉ bị ở tai thôi, với lại bị ở thái dương, rồi nó chỉ bị ở phần mềm thôi, là cháu cũng bị không mất 10 mũi anh ạ. À thế à? Nhưng mà cháu nằm viện mấy hôm thì hôm nay cũng được về, mẹ con em vừa về đến nhà xong. À thế à? Thế thì để anh cũng thu xếp anh lên thăm cháu một thể. Dạ vâng. Nếu vậy thì tốt quá, tại vì em cũng sợ anh bận nên là em cũng không dám gọi. Rồi mấy hôm thì anh cũng công việc nó cũng ấy nhưng mà cũng chả có thời gian gọi cho em, đâm ra cũng không nắm được cái tình hình rắc nó bị tai nạn. Thôi Vâng ạ. để anh thu xếp anh lên thăm cháu. Dạ vâng ạ. Ừ, thế chào em nhé. Vâng ạ, em chào anh ạ. Không biết rác này bị tai nạn có nặng không? Ôi, thì mình cũng thu xếp lên thăm cháu. Không biết là rác này nó tai nạn nó có nặng không? Để xem cháu. Bác ạ. Anh chào bác. Bác vào ngồi uống nước ạ. Ở đây anh. Đây. Đây, thử tiên điển.
Anh đi cũng nhanh vậy? Anh Thế mẹ biết bác Dũng lên đây à? Lúc đang bác gọi điện. À vậy ạ? gọi điện cho mẹ bảo là đi ra đi làm ít chả đi đâu. Đi vứt bí bảo mang ra cho mẹ cháu. Thế bảo là cái tin là bác bị tai nạn. Vâng, vừa được ra viện. À thế à? Vâng ạ. Bác thì hôm qua có điện thì mẹ cháu mới bảo thì mấy hôm bác cũng chả có điện được cho mẹ cháu. Mẹ cháu ở với viện nên là cũng sốt ruột, không cầm điện thoại. Cháu cũng thế, có mấy khi cháu cầm điện thoại đâu. Thế là bác mới nghe được tin nhưng mà bác lên thăm rắc xem tình hình như nào. Vâng, cháu về đó là cháu hơi mệt, cháu nằm ở trong phòng. À thế à? Hôm đấy xuống nhìn thấy anh như vậy cháu cũng thấy lo quá bác ạ. Mà may bác sĩ bảo là chụp chiếu không sao, vết thương ở tai thì cần phải điều trị và theo dõi lên, cũng ở viện mất mấy ngày ạ. À thế. Vâng. Bác Dũng uống nước gì ạ? Bác uống nước rồi ăn học cả. Anh chắc là nghỉ ở trong nhà. Rồi cứ để bác nghỉ đi, tí là bác vào xem là tình hình bệnh nhân như nào, xem là đỡ đến đâu rồi. Vâng, bác uống nước đi ạ. Em nước đi, nước đi nào. Và từ hôm lâu rồi hôm nay bác mới lên, rắc làm cái này là đẹp thế. Vâng, con cũng chuyển sang bên này được mấy hôm rồi. À, lúc bố Phượng vào đây ở thế là con với anh Rắc cũng chuyển sang bên này. Cũng chưa xong hết đâu bác ạ. Còn phần sinh giếng nữa. Nhưng mà thôi, con tính là cứ công tác làm sau. Đúng. Vâng. Công việc làm dần. Vâng. Thế nông trại của bác đã ổn định chưa ạ? Nông trại bác ổn định rồi. Vâng. Mà đàn chó con số nông trại đã thích nghi chưa bác? Có ở được không ạ? Mấy con chó nó chó bé thực tiền cho bác nó nghịch lắm mà lại vui. Vâng đúng rồi, ở trên này con cũng dưỡng lại có 1-2 con nên là nó cũng nghịch lắm. Mấy con chó con kiểu tiền cho nó nghịch lắm. Vâng đúng rồi. Rất vui. Anh. Bạn đó à? Vâng. Cháu ngồi làm cái kia thế nghe là Khỏe không chứ? Cháu khỏe bạn. Bác qua có điện cho mẹ cháu. Thế là mẹ cháu bảo là Rắc bị tai nạn. Thế bảo mấy hôm bác cũng chẳng có thời gian để điện cho mẹ. Thế là điện cho mới biết được tin là cháu bị tai nạn. Và hôm nay bác lên bác thăm Rắc xem tình hình như nào. Vâng. May cũng bị qua loa đấy bác ạ. Trên đường đi công trường thì cháu đi xe máy nên nóng trơn nên bị ngã nên cũng chỉ khâu mấy mũi ở tai với lại bị ở đáy dương bơi không, vẫn còn là đau nhẹ thôi. Vâng. Nó ở phần mềm. Bác đưa đi ạ. Mẹ đưa đi. Thế anh đã nghỉ được tí nào chưa? Em vừa đi lấy lá chè thì đang đun rồi. Lát nữa em sẽ rửa cho anh. Anh nghỉ rồi, thấy đang đến nói chuyện thì anh bảo là công tác đúng rồi thì anh mình giải. Bác đưa đi ạ. Thế là mời bác anh nghỉ. bác xin. Anh cái gì? Anh xin. Bác ăn quả đi. Em ăn táo đi, cái cháu ăn. Mùa này trời nó cũng nắng mưa thất thường ấy, nên là chắc là đường nó trơn nên là cháu đi để ngã. Đấy em cũng nghe điện thoại thế là cũng cuống quá, thế là hai mẹ con đi xuống. Em cũng biết là anh bận nên là em không dám gọi. Anh bảo là anh bảo là sao mà Rắc bị mà em lại không báo tin. chắc là lúc đấy mẹ con cũng lo sợ ấy. Xuống lên rồi, lúc gọi cho con đã thấy mẹ giọng run lắm rồi nhưng mà mẹ cũng không nói rõ là anh Rắc bị làm sao. Đến lúc ra xe rồi mẹ mới bảo là Rắc bị tai nạn. Nói chung là bị như này là cũng may lắm rồi. Mà đường nó trơn như vậy, anh với bác đi bằng xe máy thì cũng đi cẩn thận. Thế bác đi gì thế này? Bác đi xe máy, để xe máy ở bên dưới. Mà cũng gần chiều rồi. Mà bác đợi ở đây ăn cơm với mẹ cháu với Từ Tiên nhé. Thôi, là bác lên thăm cháu xem tình hình là cháu bị tai nạn như nào. Bị như thế này là cũng là may rồi. Thì để khi khác bác lên ăn cơm, bác về có một chút việc. Tại vì cũng lâu rồi bác cháu mình lại không ngồi với nhau ăn cơm. Thôi thì để
để khi khác. Mà hôm nay bác Dũng có việc gì à? À, bác hôm nay là chủ nhà bác Miên hàng xóm thì có công việc ăn hỏi cho con. Mà bác Miên bác ấy không mời em à? Thế đến hôm nay là anh? Hôm nay rồi. Có hôm đấy bác cũng bảo em mà mấy hôm nay bận quá thì em quên mất. Chắc là em quên. Thế bây giờ về nữa. Thế thì tí nữa đi cùng nhau về. Vâng. Nếu mà mẹ có công việc đi thì mẹ cứ đi. Con cũng về nhà tớ rồi, có thời gian ở nhà chăm sóc con rồi, mẹ cũng không phải lo nhiều đâu. Đấy, cũng may là anh nhắc không thì đúng mấy hôm nay quên bị biến rồi. Thế thì lát nữa bác cho mẹ cháu đi cùng luôn nhé. Thì tí nữa bác đưa mẹ cháu về. Thế thì hôm nào bác phải sắp xếp rồi lên ăn cơm với gia đình con nhá. Để sang nhà mới này con sẽ làm một mâm cơm. Rồi, nhất trí. Đến hôm đấy bác sẽ có mặt. Vâng ạ. Dạo này công việc ở trên công ty của bác như nào? Bác cũng thỉnh thoảng cũng điện về trên bên công ty. Công ty thì vẫn đang hoạt động bình thường. Vâng. Nếu mà có dự án nào mà bác không đảm nhiệm hết thì cứ bàn giao lại cho cháu nhá. Cái đấy thì chắc chắn rồi. Chỉ có bác mà không ấy đến thì bác lại giới thiệu cho bác. Mà điều đấy là tất nhiên rồi.